Chào mừng cả nhà quay trở lại với kênh Góc Nhà Mẹ Chip. Đây là khu chợ Saraga, được xem là ngôi chợ châu Á lớn nhất ở bang Ohio. Và đây là bên trong của khu chợ Saraga. Hàng hóa của chợ chủ yếu là các loại rau củ, trái cây và thực phẩm tươi sống chiếm đến 80%. Columbus là thành phố tập trung nhiều dân cư đến từ nhiều quốc gia trên thế giới. Vì vậy, thành phố này có rất nhiều khu chợ phục vụ cho mỗi cộng đồng dân cư khác nhau. Và Saraga là ngôi chợ châu Á được xem là lớn nhất của vùng Columbus, vì ở đây không chỉ bán các mặt hàng thực phẩm từ Nhật, Hàn Quốc, mà còn có cả hàng phục vụ người tiêu dùng từ Mexico, Ấn Độ hay Trung Đông. Và khi bước vào ngôi chợ thì hình ảnh đầu tiên rất hấp dẫn, kích thích nhu cầu của người tiêu dùng muốn mua ngay. Đó chính là sự trưng bày, sắp xếp hàng hóa rất đẹp mắt và gọn gàng. Với những ai mê trái cây thì khu chợ Saraga này đúng là thiên đường của họ, đặc biệt là các loại trái cây nhiệt đới như thanh long, lựu, kiwi và cả trái vải. Mùa hè cũng là mùa nông sản từ khắp nơi đổ về khu chợ, vì vậy không khó khăn khi tìm thấy một trái khổ qua, cà tím, cà pháo, thậm chí có cả khế để nấu một món ngon từ quê nhà. Thêm một giải đáp cho câu hỏi tại sao Saraga ngày càng đông khách là bởi vì giá cả ở đây luôn phải chăng so với thị trường hiện tại. Nếu bạn là tín đồ của ẩm thực Hàn Quốc thì những gian hàng đa dạng các loại tương đậu, mì tươi như thế này đủ giúp bạn có một món cơm trộn truyền thống hoặc món canh kim chi khá đúng với khẩu vị. Giờ thì việc nấu một nồi phở hay một nồi bún bò đúng hương vị quê nhà cũng không quá khó với nhiều người Việt ở Columbus này. Ở đây sẽ có đủ thành phần cho một nồi phở ngon mà lại đậm chất Việt Nam như ý muốn. Thường ngày nếu muốn nấu một món Việt Nam nào đó thì nhiều người phải mất cả buổi trời đi nhiều khu chợ mới tìm đủ nguyên liệu cho một món canh chua hay một nồi bún. Nhưng nếu như đã ghé Saraga thì hầu như mọi thứ đã bày sẵn. Ở quầy hải sản đông lạnh, bạn có thể tìm thấy một số mặt hàng cá được nhập từ Việt Nam như cá kèo, cá chỉ vàng, thậm chí còn có cả ốc bươu, cá thác lác. Tất cả mặt hàng không khác gì các chợ ở Sài Gòn. Trong tình hình hiện nay thì cả thế giới đang chịu bao hậu quả nặng nề từ con virus corona, nên bữa cơm nhà cũng theo đó chứa đầy âu lo của các bà nội trợ. Nhiều người đắn đo không biết xoay trở làm sao với nguồn tài chính ít ỏi tạm thời hiện nay. Nhưng nếu suy nghĩ đơn giản hơn một chút, cho mình thêm một xíu thử thách, bạn sẽ vượt qua được nỗi lo cơm áo này. Ví như trước kia một bữa ăn có thể lên đến cả $100, thì hôm nay hãy thử đi chợ với 15-20 đồng, bạn sẽ mua được những gì? Mình đã vài lần chọn thử thách này và kết quả cực kỳ thú vị. Đây là quầy hải sản tươi sống của chợ Saraga, một trong những mặt hàng luôn đông khách trong khu chợ. Ở đây bạn có thể chọn cho mình nhiều loại hải sản rất tươi ngon. Và hôm nay mình đã mua được 2 miếng cá đuối với giá chỉ 7 đồng. Vì vậy bữa ăn hôm nay sẽ là món cá đuối nướng mỡ hành cuốn với rau cải xanh. Nghe đến cá đuối nướng mỡ hành thì chắc chắn dạ dày của mọi người sẽ như có kiến bò rồi đúng không? Và càng hấp dẫn hơn khi vừa cá vừa rau và tất cả gói gọn chỉ trong 15 đồng. Giờ thì chúng ta cùng quay trở lại với căn bếp của Góc Nhà Mẹ Chip. Để làm món cá đuối nướng mỡ hành, ở đây mình có 2 miếng cá đuối chừng 300g đã làm sạch và lóc bỏ phần da bên ngoài. Tiếp theo mình sẽ dùng dao khứa những đường chéo trên thân cá. Làm như vậy thì cá sẽ mau thấm gia vị khi ướp vào. Bây giờ thì sẽ ướp cá bằng cách massage lên hai bên miếng cá với hỗn hợp gia vị đã làm sẵn. Sốt ướp này được làm từ bột nghệ, đường, nước mắm, sa tế ớt và sả hành tỏi băm nhuyễn. Sau khi ướp xong thì để cá ngấm gia vị trong vòng 20 phút. Những chiếc kẹp nướng cá truyền thống của Việt Nam như thế này thì sẽ rất tiện lợi để nướng những miếng cá mỏng như cá đuối. Và miếng cá sẽ chín thơm ngon hơn nếu được nướng kẹp giữa hai lớp lá chuối.
Đây cũng là cách nướng truyền thống của các bà mẹ ở quê ngày xưa. Lá chuối ở đây thường bán ở các chợ châu Á. Bạn có thể tìm thấy ở quầy rau củ tươi hoặc các gian hàng đông lạnh. Và bây giờ thì ta sẽ làm nóng bếp lò để nướng cá. Trong khi chờ đợi bếp than ửng hồng thì mình sẽ phi dầu nóng và làm mỡ hành. Đây là chén hành lá đã sắc sẵn. Khi dầu đã thật nóng thì ta sẽ chế dầu vào hành lá. Sau đó sẽ trộn vào đậu phộng rang đã giã sẵn. Và như vậy đã có món mỡ hành thơm ngát và xanh màu hành lá thật đẹp. Giờ thì bếp than đã hồng, đưa cá ra nướng thôi. Nướng cá trên than hồng cũng là một cách thưởng thức không gian ẩm thực tuyệt vời cuối tuần cùng với gia đình. Cá nướng trên than hồng cùng với lá chuối, mùi vị tự nhiên thơm ngon hơn hẳn so với các lò nướng công nghiệp khác. Miếng lá chuối được tách ra để lộ phần thịt cá vàng thơm nức mũi các loại mùi gia vị. Ngon kinh khủng chưa nè? Mà như vậy thì chưa xong đâu, giờ còn một khâu là chan mỡ hành lên nữa. Không biết ai đã nghĩ ra món ăn dân dã mà ngon thần thánh thế này nhỉ? Cá đuối thì phải đi cùng với mỡ hành thì mới thuyết phục được những chiếc dạ dày khó tính. Gỡ miếng thịt cá đuối kèm theo ít mỡ hành, đặt vào trong lá rau cải xanh rồi cho thêm khế, rau thơm, bún lên trên, cuốn lại, chấm vào nước mắm. Một món ăn vừa ngon rẻ, lại rưng rưng hình ảnh quê nhà. Luôn hy vọng bạn sẽ có những bữa ăn cuối tuần cùng gia đình đầy ngon miệng và ấm áp như thế này. Xin chào và hẹn gặp lại vào mỗi thứ Tư, thứ Bảy mỗi tuần trên kênh Góc Nhà Mẹ Chip.